Hôm nay trời mưa to quá, em bị sốt cao lắm. Em nghỉ ngơi đi, tí anh đi mua thuốc cho. Vâng, em cảm ơn anh. Thôi, em cũng bị bệnh. Thôi, uống nước vào là hết ngay mà. Nhưng mà em muốn ăn ở cùng. Thôi đi, em làm phiền anh hơi bị nhiều rồi đấy. Chia tay đi. Tại sao mày lại làm thế? Tao không muốn cô ấy chịu khổ. Tao cảm ơn mày.